Chuyện từ Seoul. Xin chào quý thính giả, tôi là Thu Giang và đây là chuyên mục Chuyện từ Seoul, phát sóng trên đài phát thanh quốc tế Hàn Quốc KBS World Radio. Vào ngày 10 tháng 12 tới đây, lễ trao giải Nobel 2024 sẽ chính thức diễn ra. Trong danh sách nhận giải có nhà văn Han Kang, người được vinh danh nhận giải Nobel văn học. Bà là tác giả người Hàn Quốc, đồng thời là nữ tác giả châu Á đầu tiên đạt danh hiệu cao quý bậc nhất lĩnh vực văn chương. Khách mời hôm nay là chị Hoàng Hải Vân, người biên dịch cuốn sách Người ăn chay, một trong những tác phẩm tiêu biểu nhất của nhà văn Han Kang. Đặc biệt, chị Hải Vân cũng là dịch giả nước ngoài đầu tiên đưa tác phẩm này ra thế giới qua bản dịch tiếng Việt từ năm 2011. Quý thính giả hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của chị Vân về hành trình chuyển ngữ Người ăn chay nhé. Xin kính chào tất cả các quý khán thính giả của chuyên mục Chuyện từ Seoul. Tôi tên là Hoàng Hải Vân. Tôi đã học tiếng Hàn ở tại trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn Hà Nội, tốt nghiệp năm 2000. Sau đó thì tôi có sang Hàn Quốc và học thạc sĩ văn học Hàn Quốc tại trường Đại học Quốc gia Seoul. Và cho đến năm 2009 thì tôi bắt đầu dịch cái cuốn Người ăn chay này và đã xuất bản tại Việt Nam vào năm 2010, cuối năm 2010. Người đạt giải Nobel là tác giả Han Kang, nhưng mà Giang nghĩ là ta cũng phải dành một cái tràng pháo tay rất là lớn cho chị Hải Vân nữa, đúng không ạ? Vì chính chị là người đầu tiên đưa Người ăn chay đến với độc giả Việt Nam, mở ra hành trình để tác phẩm này được biết đến rộng rãi trên toàn thế giới. Xin cảm ơn Thu Giang. Tôi cũng rất là vui khi mà mình biết tin mình là người đầu tiên đã dịch và đưa cái tác phẩm Người ăn chay giới thiệu ra nước ngoài vào năm 2010. Và khi mà nhận được cái tin là tác giả Han Kang đã được giải thưởng Nobel văn học thì tôi cảm thấy vô cùng là xúc động, vô cùng sung sướng và cũng thực sự là thấy rất là chúc mừng cho nhà văn Han Kang, có thể nói là cả văn đàn của Hàn Quốc cũng như là tất cả người dân Hàn Quốc. Tôi nghĩ là đây là một cái tin vui, một cái niềm vui chung, một niềm vui lớn của cả đất nước Hàn Quốc. Giang thấy là chị Vân đợt này cũng hot không khác gì tác giả Han Kang đâu, có các báo liên lạc này. Và Giang được biết là gần đây chị cũng tham gia một sự kiện rất là đặc biệt ở Việt Nam phải không? Thực ra thì đúng là do tôi là dịch giả đã dịch cái cuốn Người ăn chay, là một cái cuốn có thể nói là nổi tiếng nhất của tác giả Han Kang, bởi vì là đó là cũng chính là cái cuốn mà đã được nhận cái giải thưởng Man Booker vào năm 2016. Thế cho nên là khi mà có tin là Han Kang được cái giải thưởng lớn này, giải Nobel năm 2024 này, thì cũng một số báo chí có liên lạc đến. Tôi cũng nhận được cái lời mời của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn thành phố Hồ Chí Minh, khoa Hàn Quốc học và khoa văn học cùng đồng tổ chức cái cuộc tọa đàm khoa học với cái chủ đề là Han Kang kỳ tích văn chương của xứ sở Kim Chi của Hàn Quốc ạ. Thì tôi cũng rất là ấn tượng, bởi vì trong một cái thời gian chuẩn bị rất là ngắn, chỉ có chưa đúng một tuần sau khi có cái tin là Han Kang được cái giải thưởng Nobel, đã cùng phối hợp để tổ chức một cái buổi tọa đàm khoa học có thể nói là rất là thành công, bởi vì là có được cái sự quan tâm của rất là đông đảo các bạn sinh viên. Chỉ có sau có một ngày đăng ký thôi mà có đến khoảng 600 bạn sinh viên đã đăng ký và đến tham dự. Thì cái hội trường hơn 400 chỗ, có 2 tầng mà các bạn sinh viên ngồi kín hết cả. Thế cho nên là tôi nghĩ rằng đó cũng là một cái điều mà cho thấy được là cái sức hút của cái giải thưởng Nobel văn học này như thế nào ở Việt Nam. Cũng có được cái sự quan tâm của không chỉ giới văn học, mà tôi biết rằng là trong số các cái bạn đến đăng ký để nghe tọa đàm đó thì có cả các bạn vừa là sinh viên và vừa là đang làm việc và nghiên cứu trong lĩnh vực điện ảnh nữa. Giang tò mò là hôm đấy các bạn sinh viên có hỏi chị Vân nhiều không, và câu hỏi nhiều nhất là gì? Tôi rất là bất ngờ, bởi vì là không chỉ có sinh viên mà ngoài ra thì còn có một cô giáo là cô dạy ở trường chuyên văn của một trường cấp 3 chuyên văn ở thành phố Sóc Trăng. Sau cái buổi tọa đàm thì cô có nói rằng là cô vô cùng là yêu mến cái tác phẩm này, tác phẩm Người ăn chay. Thế và cô rất là muốn là làm sao để có thể đem cái tác phẩm này để về giảng dạy cho học sinh cấp 3 chuyên văn. Rồi là các bạn sinh viên thì đều là các bạn sinh viên khoa văn và khoa tiếng Hàn, cho nên là các bạn ấy quan tâm đều đến cả các vấn đề liên quan đến dịch thuật, lý luận văn học, hay là những cái vấn đề, những cái giá trị nhân văn ở trong cái tác phẩm của Han Kang.
Giang thấy mãi đến năm 2015, 2016, cuốn Người ăn chay mới được dịch nhiều và phổ biến rộng rãi đến các nước phương Tây. Nhưng mà ở Việt Nam nhờ có chị Vân dịch sớm này, nên là tác phẩm đã được xuất bản từ năm 2010 rồi. Thời điểm đó, điều gì ở tác phẩm này đã thu hút chị và khiến chị quyết định dịch? Tôi có đọc cái tác phẩm Vết Tràm Mongolia được giải thưởng văn học Y Sang vào năm 2005. Nó là một cái tác phẩm mà nó quá là cuốn hút và gây một cái ấn tượng rất là mạnh đối với tôi, và tôi đã đọc không thể nào mà dứt ra được trong trong một ngày. Thế cho nên là tôi đã tiếp tục tìm hiểu và theo dõi là xem là cái tác phẩm này nó sẽ được đăng ở trong cuốn nào để mà tìm cơ hội để dịch. Thế và đến khi mà cuốn Người ăn chay ra đời là bao gồm có 3 chuyện, nó gọi là liên truyện đấy, thì tôi đã quyết định là dịch ngay. Thế và bắt đầu công việc vào khoảng cuối năm 2008, và trong 2009 thì tôi đã bắt đầu cuối năm 2009 thì tôi đã bắt đầu với công việc là dịch cái cuốn này. Và nhân đây thì tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới Viện Dịch thuật Văn học Hàn Quốc đã hỗ trợ cho tôi để có thể dịch cái cuốn Người ăn chay này và có thể xuất bản tại Việt Nam. Quý thính giả đang lắng nghe chuyên mục Chuyện từ Seoul. Nhân vật khách mời tuần này là Hoàng Hải Vân, dịch giả cuốn sách Người ăn chay do tác giả Han Kang sáng tác. Mời quý vị tiếp tục lắng nghe những chia sẻ của chị Vân về quá trình biên dịch một tác phẩm văn học. Với một tác phẩm sâu sắc và nhiều tầng ý nghĩa như vậy, chắc chắn là quá trình biên dịch không hề dễ dàng. Chị có gặp khó khăn gì trong quá trình dịch không? Thực ra thì tôi đã dịch từ cách đây 15 năm, là cũng thời gian nó rất là lâu rồi, cho nên tôi cũng không còn nhớ quá nhiều. Tuy nhiên là tôi không có cái ký ức là mình đã gặp quá nhiều khó khăn về cái câu từ của cái tác phẩm này, bởi vì là tôi thấy là văn của Han Kang thì tương đối là rõ ràng, mạch lạc, rất là chi tiết. Thế nhưng mà nó cũng không có những cái nội dung quá là trừu tượng. Chỉ có điều là cái nội dung của câu chuyện thì khiến cho tôi cứ phải suy ngẫm mãi. Tôi cứ phải đặt rất là nhiều những cái câu hỏi cho chính mình, thì sau nhiều năm tôi mới có thể hiểu được. Chứ ngay sau khi mà dịch xong cái tác phẩm này thì có lẽ là tôi cũng chưa hiểu được những cái tầng ý nghĩa rất là sâu sắc của cái tác phẩm này. Vậy thì điều khiến chị trăn trở nhất hay là ấn tượng nhất sau khi đọc xong tác phẩm Người ăn chay là gì? Những cái ký ức tuổi thơ nó có một cái sự vô cùng là quan trọng đối với cái sự phát triển về mặt tâm lý, cũng như là cái sự trưởng thành về nhân cách của con người sau này. Thế và cái tác phẩm này nó tuy là nó không có nói quá nhiều về bạo lực, không miêu tả trực tiếp nhiều về bạo lực, nhưng mà nó miêu tả rất là chi tiết những cái di chứng về tâm lý mà Hyung Hae, cái nhân vật chính, đã phải chịu đựng do những cái hệ lụy mang lại từ chiến tranh, từ bạo lực gia đình, từ chế độ gia trưởng. Thế cho nên rằng là tôi nghĩ rằng đấy là một cái giá trị vô cùng nhân văn mà cái tác phẩm Người ăn chay này đã mang lại cho người đọc. Nghe chị Vân kể mà Giang cảm nhận được là chị rất là ấn tượng với phong cách sáng tác cũng như là lối hành văn của tác giả Han Kang. Vậy thì chị đã bao giờ có cơ hội được gặp trực tiếp nhà văn chưa? Tôi nghĩ là tôi rất là may mắn đã có khá là nhiều dịp được gặp gỡ cũng như là giao lưu với cả nhà văn Han Kang. Trong năm 2009 và 2013 thì tôi có 2 cái chuyến đi sang Hàn Quốc để tham gia cái chương trình gọi là Huân Nhược Ca Residence của Viện Dịch thuật Văn học Hàn Quốc tổ chức cho các dịch giả người nước ngoài được giao lưu với cả các nhà văn Hàn Quốc, thì trong đó có nhà văn Han Kang. Năm 2009 thì tôi cũng đã có gặp cô, đã có những cái chuyến đi điền dã văn học cùng với cô. Chính là cái thời điểm mà tôi đang dịch cái cuốn Người ăn chay này. Thế và tôi cũng có trao đổi email để mà khi mà tôi dịch, trong cái quá trình dịch tôi có cái gì đó có không rõ cần hỏi thì tôi đã gửi email và cũng được cô trả lời rất là nhanh chóng. Đấy, và năm 2013 tôi lại có một cái chuyến đi nữa, đi đến Quang Chu, đi điền dã văn học cùng với nhà văn Han Kang, cùng với rất là nhiều các cái dịch giả người nước ngoài. Thế và cái chuyến đi đấy cũng để lại những cái ấn tượng vô cùng là sâu sắc với tôi của tôi về nhà văn Han Kang. Thế thì Giang tò mò là chị Vân có ấn tượng gì đặc biệt lúc mà gặp nhà văn Han Kang không? Ví dụ là lúc đọc sách và thực tế gặp thì thấy bà là người như thế nào? Trước khi gặp Han Kang ấy thì mình cũng rất là tò mò. Thứ nhất là có một cái câu hỏi mà mình muốn hỏi, đấy là cô có ăn chay hay không? Thế và thực tế là lúc đấy mình cũng có hỏi cái câu đó, thì cô ấy cười rất là vui vẻ, cô bảo không, tôi không ăn chay, tôi cũng ăn bình thường như mọi người thôi.
Thế tuy nhiên là tôi có được nghe trong một cái đoạn clip ở trên internet thì cô ấy cũng trả lời, có lẽ là do một cái giai đoạn trả lời nó khác nhau, thì cô có nói là cô cũng có ăn chay trong thời gian khoảng 4 năm. Đó, thế nhưng mà và khi mà đọc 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 cái tác phẩm Người ăn chay thì mình thấy là đây là một cái câu chuyện mà nghe thì nó rất là trầm, rất là buồn, nhưng mà nó lại có một cái gì đấy rất là mãnh liệt ở trong trong cái câu chuyện này. Thế cho nên là tôi cũng rất tò mò khi mà gặp nhà văn thì không hiểu nhà văn như thế nào. Thì tôi khi mà gặp thì tôi thấy ấn tượng là đúng là một cái con người rất là thâm trầm, rất là nhẹ nhàng. Thế nhưng mà tuy nhiên ý là nó ẩn chứa đằng sau một cái sức mạnh nội tại rất là lớn, rất là mãnh liệt đó. Đó, đấy là cái ấn tượng mà tôi có cảm nhận khi mà gặp An Can. Mặc dù chỉ là một tác phẩm nhưng mà theo góc nhìn của người dịch, một trong số tác phẩm khó nhất của nữ nhà văn, chị thấy đâu là điểm thu hút của tác phẩm nhà văn Han Kang? Tôi thấy văn học của Han Kang thì thường là khá là buồn, nhưng mà nó rất là tinh tế và rất là đẹp và rất là sâu sắc và đầy cái chất nhân văn, bởi vì là nó thường là đào sâu vào những cái nội tâm, những cái tâm lý và những cái tình cảm rất là sâu sắc nhất, sâu xa nhất của chính tác giả. Và vì là những cái vấn đề hay là những cái tâm tư tình cảm của chính tác giả, thế cho nên là nó lại có thể lay động được tới trái tim của rất là nhiều độc giả. Và tôi nghĩ là có khi chính ban giám khảo của giải Nobel cũng cảm nhận được cái điều đó. Thế tuy nhiên là cái vấn đề cá nhân của cô nó lại được đặt trong một cái bối cảnh, trong cái hoàn cảnh lịch sử của đất nước Hàn Quốc. Thế cho nên là cái tiếng nói của cô không phải là tiếng nói của một cá nhân, mà nó là tiếng nói của cả một thế hệ, của cả một cái rất nhiều những con người trong cái hoàn cảnh đấy, họ có chung một cái tâm tư tình cảm đó. Thì tôi nghĩ đấy chính là cái giá trị rất là to lớn của các cái tác phẩm của nhà văn Han Kang. Sau khi bà Han Kang đoạt giải Nobel 2024, chủ đề được người Hàn Quốc thảo luận nhiều nhất đó chính là tầm quan trọng vai trò của dịch giả. Bởi vì một tác phẩm văn học Hàn Quốc khi đi ra thế giới này, tùy thuộc vào bản dịch mà độc giả quốc tế có thể sẽ có những cái trải nghiệm rất là khác nhau, thường là không thể sâu sắc bằng khi mà người Hàn đọc tác phẩm bằng tiếng mẹ đẻ của họ. Chị Vân nghĩ thế nào về điều này? Tôi nghĩ là đúng là các cái bản dịch có thể nó sẽ không truyền tải được chính xác 100% những cái gì mà tác giả viết. Thế nhưng mà tôi nghĩ rằng những cái giá trị thật thì nó sẽ luôn được nhận ra, dù nó có thể bị khác một chút, hay là nó có bị thể hiện dưới một cái hình thức nó hơi hơi khác đi một chút, thì cái chân giá trị của tác phẩm nó vẫn còn nguyên vẹn. Thế và tôi cũng đồng tình với những cái ý kiến là cái vai trò của dịch giả ở đây là vô cùng quan trọng trong cái việc mà đưa bất cứ một cái nền văn học của đất nào ra thế giới. Cá nhân tôi thì đã được trực tiếp trải nghiệm rất là nhiều những cái sự hỗ trợ của Viện Dịch thuật Văn học Hàn Quốc cho các cái dịch giả nước ngoài. Thế cho nên là đây chính là cái cơ hội cũng như là cái nguồn động lực rất là to lớn để cho văn học Hàn Quốc có thể được biết đến rộng rãi trên rất là nhiều nước ở trên thế giới. Bởi vì là cái việc biên dịch là một cái việc, đặc biệt lại là biên dịch sách văn học ấy, thì nó là công việc vô cùng là khó khăn, vô cùng là đơn độc. Thế cho nên là không dễ để ai đó mà có thể đặt cái việc này lên lên là một cái việc ưu tiên hàng đầu. Nếu như không có một cái sự hỗ trợ nhất định nào đó, thì tôi nghĩ rằng là Viện Dịch thuật Văn học Hàn Quốc đã làm rất là tốt cái công tác này. Thế cho nên là văn học Hàn Quốc đã có một cái cánh cửa rộng mở khi mà được thông qua rất nhiều các cái dịch giả ở rất nhiều nước trên thế giới, và đặc biệt là thông qua tiếng Anh, đã đi ra được thế giới một cách nhanh chóng trong một cái thời gian nhanh chóng, và đã gây được một cái tiếng vang lớn như vậy. Thế thì khi dịch có nguyên tắc đặc biệt nào mà chị Vân luôn cố gắng tuân thủ để truyền tải được đúng cái hồn của tác phẩm gốc đến với độc giả ở nước ngoài? Trong dịch thì tôi luôn luôn tuân thủ một cái nguyên tắc, đó là tín đạt nhã. Tức là cái quan trọng đầu tiên đấy phải là truyền đạt được cái nội dung chính xác nhất, cái mà tác giả đang muốn truyền đạt tới người đọc. Đấy chính là chữ tín. Thế và còn đạt có nghĩa là đạt được cái độ thuần thì ví dụ như là tôi dịch sang tiếng Việt thì nó phải đạt được cái độ thuần Việt. Tức là nó phải là một cái câu văn thuần Việt mà nó không bị tối nghĩa, không bị trúc trắc, để cho người đọc có thể cảm nhận được cái vẻ đẹp của văn học. Thứ ba nữa đó là nhã, tức là phải đạt được cái độ tinh tế, phải truyền tải được hết những cái cảm xúc, những cái ý nghĩa sâu xa ở trong cái câu văn đó. Đấy thì tôi luôn luôn là cái người mà cố gắng để tôn trọng được một cách tối đa những cái
nguyên tắc này trong các cái bản dịch của tôi. Trước tin mừng nhà văn Han Kang đoạt giải Nobel, hàng loạt nhà xuất bản ở Hàn Quốc thì đã nhanh chóng tái bản cuốn Người ăn chay và đến hiện tại là vẫn liên tục cháy hàng. Ở Việt Nam thì không biết là chị Vân có hay tin gì về việc tái bản các cuốn sách của tác giả không? Và chị nghĩ là phản ứng của độc giả Việt Nam sẽ như thế nào? Ngay sau khi mà có cái tin là nhà văn Han Kang được giải Nobel văn học năm 2024 thì ngay lập tức là ở Việt Nam mọi người cũng tìm để mua các cái tác phẩm của bà. Thế nhưng mà tuy nhiên thì tất cả các tác phẩm đều bán hết. Và chỉ còn duy nhất một cuốn là cuốn trắng, thì còn một số thì đã được mua hết ngay trong cái đêm đó. Thế và các nhà xuất bản thì đang gấp rút là tiến hành để tái bản. Thì tôi được biết là sau khoảng 2 tuần kể từ cái ngày mà có tin được Han Kang được giải thì trong 2 tuần là các cái tác phẩm như là Trắng và Bản chất của người là sẽ được tái bản và đến tay với cả bạn đọc. Còn cái cuốn Người ăn chay do tôi dịch thì bên nhà xuất bản họ đang nói là họ làm lại bìa. Thế và sẽ cố gắng là sớm nhất, trong cái thời gian sớm nhất có thể tái bản để ra mắt độc giả lại. Không biết chị có kế hoạch dịch tác phẩm của nhà văn Han Kang nói riêng hay là các tác phẩm văn học Hàn Quốc nói chung trong tương lai không? Ra là tôi cũng đang đi làm một cái công việc không liên quan nhiều lắm đến dịch thuật. Thế tuy nhiên là ở gần đây tôi có được nghe một cái bài phỏng vấn của nhà văn Han Kang và nói rằng là bà đang viết một cái tác phẩm. Thì tôi rất là tò mò về cái tác phẩm này và tôi nghĩ rằng tôi đã dịch một cái tác phẩm mà nói về những cái bi quan hay là những cái buồn nhất trong tác phẩm của Han Kang rồi. Nếu mà có cơ hội thì tôi rất là mong sẽ được dịch tiếp cái tác phẩm đó của Han Kang. Quý thính giả thân mến, chuyên mục Chuyện từ Seoul tuần này xin được khép lại tại đây. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.